Xin chào các bạn. Hôm nay á, thì như yêu cầu thì mình sẽ làm cái món bánh đa hay là bánh tráng mè. Thì mình chuẩn bị đây là 100g bột năng hay là bột mì tinh. Thì 100g mình lường bằng cái chén nè. Và 200g bột gạo. Bột gạo này thì mình cũng lường bằng chén là một chén dung. 2 phần bột gạo, 1 phần bột năng. Bột gạo này các bạn dùng loại mịn hoặc là loại to đều được hết. 1 muỗng canh đường, 1 muỗng cà phê muối, 1 muỗng canh mè đen 20g, 300ml nước lọc, 200ml nước cốt dừa để cho cái bánh của mình nó béo ngon. Rồi mình cho hết một chén dung bột gạo vô trong thau, nửa chén bột năng hay là bột mì tinh, 1 muỗng cà phê muối để cái bánh của mình nó đậm đà, dặn thêm 1 muỗng canh đường cho nó ngon hơn. Cho hết vào đây 200ml nước cốt dừa. Nước cốt dừa này của mình á, thì nó béo lắm. Thêm 300ml nước nữa thì mình dùng tổng cộng là 500ml nước. Cả nước lọc và nước cốt dừa luôn. Nếu các bạn không ăn nước cốt dừa thì thay bằng sữa tươi không đường. Mình khuấy cho cái phần bột này nó tan đều. Thì mình sẽ để đây cho bột nó nghỉ. Thì cái thời gian bột nó nở là khoảng từ 1 tiếng cho đến 2 tiếng để bánh nó ngon. Sau khi mình để được 2 tiếng đồng hồ thì bột lúc này á, nó lắng xuống dưới đó các bạn. Mình sẽ cho hết cái phần mè đen vô đây. Rồi mình sẽ quậy bột lên nè. Nó lắng xuống á. Bột càng lâu á, thì cái bánh của mình nó càng ngon ha. Nó có cái độ dai và giòn. Quậy đều bột lên. Mình quậy bột xong rồi. Bây giờ bắt đầu mình chuẩn bị đi đổ bánh nè. Mình sẽ dùng bằng cái chảo. Để lửa thiệt là nhỏ. Múc bột vô chảo, tráng một lớp đều. Giống như là mình tráng bánh cuốn vậy đó. Mà cái bánh tráng thì nó sẽ có cái độ dày hơn bánh cuốn. Mình tráng cho nó dày lên và nó phủ đều hết cái chảo. Các bạn nhớ để lửa nhỏ. Rồi mình tráng xong một lớp rồi nè, mình đậy nắp lại chờ khoảng 1 đến 2 phút. Khi mà mình thấy á, cái hơi bánh nó lên nhiều nè. Cái bánh lúc này nó trong mà nè các bạn. Nhìn thấy nó trong thì mình dỡ nắp ra ha. Và mình để chút xíu nữa cho bánh nó chín hoàn toàn. Thì bánh các bạn thấy nó trong và nó không còn cái bột nữa. Là bây giờ bánh nó chín rồi. Đây cái bánh của mình nè, chóc lóc luôn. Nếu như không đổ bằng chảo thì các bạn đổ bằng nồi hấp hơi. Mình tráng bằng dĩ. Rồi mình sẽ để ra trong cái xị tre hoặc là cái xị gỗ. Cái gì mà cho nó thoáng hơi á. Rồi tiếp tục mình đổ tiếp cái thứ hai. Cũng tráng đều một lớp. Bánh này nếu đúng á, thì người ta sẽ tráng bằng cái khuôn vải. Giống như là bánh cuốn vậy đó, hấp hơi. Và mình làm bằng chảo thì nó sẽ nhanh và tiện nữa. Bánh nó trong, bột nó không dính. Có nước cốt dừa đó các bạn, nên cái bánh của mình nó chóc lóc à. Rồi lấy ra mình úp lên trên cái xịa để cho nó bay hơi bớt. Rồi mình tráng tiếp. Mình tráng xong hết những cái bánh rồi thì bây giờ mình trải nó ra mình đi phơi nắng. Nếu các bạn có những cái xịa tre hoặc là những cái vỉ bằng tre thì mình để lên mình phơi. Còn không thì hôm nay mình phơi trên cái bàn nè. Cái mặt bàn mình vệ sinh cho nó sạch rồi mình phơi. Mình sẽ phơi nắng để cho cái bánh của mình nó khô ráo lại á. Và các bạn nhớ cái bề mà ướt thì mình để lên trên, cái bề khô mình để xuống dưới để nó không bị dính cái bàn. Rồi mình sẽ phơi nắng khoảng 1 ngày ha, tùy theo nhiệt độ nữa. Sau khi mà mình phơi 1 ngày nè, từ buổi trưa tới chiều là nó khô đó các bạn, nắng cũng nhiều á. Thì cái bánh nó khô và mình thấy nó khô, nó mềm, nó không có bị giòn ha. Nếu mà đừng có phơi nhiều quá là cái bánh nó giòn. Mình cảm thấy nó phơi nó khô vậy là được rồi nè. Nếu các bạn để lâu hơn á, thì mình phơi khô hơn chút. Và có nước cốt dừa thì mình chỉ ăn khoảng vài ngày thôi. Không thôi cái bánh của mình nó bị hôi dầu. Có thể để tủ lạnh thì mình ăn được khoảng chừng 10 ngày. Rồi bây giờ mình sẽ đem đi nướng cái bánh này ăn.
mình sẽ nướng bằng bếp ga. Nếu các bạn có than á, thì đốt than nướng. Hôm nay thì nhà cũng hết than rồi nên nướng bằng bếp ga, để lửa nhỏ, mình nướng từ từ. Đó, cái bánh nó phù lên rồi đó các bạn, đè nó xuống cho nó không có phù lên, để nó bằng. Nướng cho nó vàng đều là nó chín nè. Rồi xong mình nướng được 2 cái bánh này các bạn, nướng nó vàng đều vậy là nó chín rồi. Đây bánh của mình, ồ giòn gụm luôn, giòn gụm luôn á, có cái mềm mè, nó nhìn nó đen đen, nhìn rất là hấp dẫn. Đó, cực kỳ giòn luôn ha. Bánh đa mè hay là bánh tráng mè nước cốt dừa. Bánh này mình nướng mình ăn không vậy nè. Nó giòn, nó giòn rậu rậu luôn các bạn, giòn rụm luôn á, ăn rất là ngon. Hoặc là mình ăn chung với gỏi á, mình ăn cũng ngon nữa. Rồi nếu các bạn có thích bánh tráng mè của mình thì mời các bạn hãy vào bếp để làm thử và thưởng thức nha. Đừng quên đăng ký kênh để ủng hộ mình và chia sẻ video để bạn bè ai cũng biết cái món bánh tráng mè làm thật là dễ dàng với cái chảo chống dính mà thôi. Xin cảm ơn các bạn, xin chào, hẹn gặp lại video tiếp theo.